Có mấy con vịt mà đẻ ăn không kịp luôn. Vô con lạc trứng muối luôn để sợ nó uống.
bánh tráng nướng nè. Miếng cà sung. Miếng cà sung nè. Chị cũng ăn bánh tráng nướng. Ngon không Su? Dạ có. Con có ăn bánh này chưa? Dạ chưa. Chưa ăn hả?